Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn một cái món bánh ngon từ bột mì nè. Làm cực kỳ đơn giản luôn, mình ngon giống như là bánh hamburger thịt bò vậy đó. Nhưng rau củ và thịt, đơn giản mà ngon miệng, bổ dưỡng, thì mời các bạn cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột mì đa dụng là khoảng 2 chén á. Bên đây là mình có 200ml nước bình thường thôi. Một muỗng cà phê men khô là mình dùng 4g. Nửa muỗng cà phê muối. Còn bên này là 2 muỗng canh đường nha, cho cái bánh của mình nó đậm đà. Rồi sẽ cho 2 chén bột mì vào trong thau. Muỗng cà phê men khô 4g. Nửa muỗng cà phê muối, mình cũng cho một góc luôn. Rồi tiếp theo là 2 muỗng canh đường. Cái bánh này mình dùng men ngọt nên là phải kích hoạt bằng đường. Thêm vào 200ml nước, còn thích cho nó béo hơn thì mình dùng sữa tươi không đường ha. Cứ trộn thật là đều lên. Cái phần bột này nó sẽ phủ đều vào trong cái phần nước. Nước mình dùng nước bình thường thôi, không có cần nước nóng gì đâu. Nếu mà trời lạnh thì các bạn có thể dùng nước ấm ấm. Rồi mình thêm vào muỗng canh dầu ăn. Dùng tay các bạn sẽ nhồi cho khối bột nó quyện lại ha. Mình nhồi vậy nè, cũng giúp cho bột của mình nó láng mịn ở bên ngoài. Bột mì thì làm rất là dễ. Có cái loại bột đa dụng thì các bạn làm đa dụng nó xốp ngon. Còn không có thì các bạn dùng cái loại bột mì ngang cũng được. Đây bây giờ cái khối bột của mình nó quyện lại rồi. Cái bột mình dùng là protein từ 9 cho đến 11 á. Rồi các bạn sẽ đậy lại ha, đậy kín, mình cứ ủ cho 1 đến 2 tiếng bột nó nở gấp đôi. Mình có tiếp ở đây một gốc tư củ hành tây trắng. Các bạn sẽ xắt nhỏ nhỏ ra. Hành tây thì cho vào nó sẽ thơm. Xắt hạt lựu ra luôn ha. Còn không thích hành tây thì các bạn dùng hành tím cũng được. Rau cần ruộng ha, hay là rau cần ống nè. Cái rau cần này thì nó thơm. Còn không thích rau cần này thì các bạn dùng rau cần tây cũng được. Mà mình thấy cái này nó ngon hơn, nó không có bị đắng so với rau cần tây. Cho vào trong chảo dầu ăn. Mình sẽ thêm hành tây vô để xào, cho nó dậy cái mùi hành tây lên ha. Rồi mình sẽ thêm phần thịt vô, cũng xào đều lên. Thịt nạc heo, còn nó thích ăn thịt bò thì dùng thịt bò. Các bạn sẽ thêm rau cần vô luôn ha. Hôm nay mình dùng thịt heo và rau cần ruộng. Cái rau cần này ăn rất là tốt. Nêm vào trong đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường. Cuối cùng là một ít tiêu xay cho nó dậy mùi thơm lên. Rồi mình chỉ nêm đơn giản vậy thôi à, không cầu kỳ gì hết á. Xào đều một cái nữa rồi tắt bếp. Quay trở lại thau bột. Trời bữa nay cũng hơi lạnh nên mình để luôn 2 tiếng đồng hồ á. Còn nếu mà trời nóng thì các bạn để 1 tiếng là nó nở gấp đôi rồi. Lấy khối bột ra. Mình sẽ phủ chút xíu bột áo, các bạn sẽ do nó, xe nó ha, cho nó dài dài ra để mình chia bột cho nó dễ. Bột mình làm là nó cũng ẩm mềm ngon, không có khô đâu. Sẽ chia ra những cái viên bột nhỏ nhỏ. Các bạn làm cái bánh gọn gọn thôi, ăn nó vừa gọn mà nó vừa ngon. Mỗi một viên bột mình sẽ khoa thêm chút xíu bột áo bên ngoài đó, rồi cái mình lận từ bên ngoài vào trong ha. Đây mình làm vậy nó sẽ láng. Chút các bạn cán ra gói nhân nó cũng đẹp. Nhớ phủ bột khô. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi cán nè. Mình đè cho nó dẹp ra cái, các bạn cán mỏng là được rồi. Không cần phải mỏng quá, mình làm giống như là bánh bao vậy đó. Cán vừa vừa sơ qua. Hoặc là các bạn cán cái nào mình gói nhân cái đó cũng được. Xong rồi bây giờ sẽ cho nhân vô để gói. Phần nhân mình xào nhớ cho nó hơi khô khô ha, đừng có bị ướt. Nếu có ướt thì các bạn để qua bên cái rây á, cho nó loại bỏ cái nước đi. Rồi túm các cái mép lại giống như là mình túm bánh bao. Rất là dễ ha. Đè cho nó dẹp vô. Rồi cũng gói tiếp tương tự những cái phần bánh còn lại. Cho nhân vô. Các bạn đừng có cho nhân nhiều quá nha, chút nữa khi mà mình rán lên nó dễ bị xì nhân ra lắm. Túm sát vô. Một cái món bánh mì hamburger, rau củ và thịt. Siêu đơn giản luôn.
gói hết luôn. Rồi cái bánh đó, khi gói xong mình đè dẹp xuống một chút nha, cho nó dẹp dẹp vậy nè, chút nữa mình rán với chảo nó nhanh chín. Còn nếu các bạn không rán chảo, mình dùng lò nướng thì cứ để yên cho nó tròn luôn. Cho vào lò nướng mình nướng, nó tự động nó nở ra, nó sẽ tròn vo giống như cái bánh hamburger. Xong rồi đi chiên thôi. Mình cho dầu vào chảo một ít thôi, đừng có nhiều quá nha. Mình chỉ cần dầu để mình rán cho hai mặt nó vàng thơm, chứ không phải là mình chiên chảo dầu nhiều đâu. Chiên nhiều quá rất là ngán. Nhớ để mức lửa trung bình ha. Lửa thấp thì bánh của mình nó chín đều, nó ngon, nó không có bị khét. Khi mà nó vàng thì các bạn nhớ trở bề. Cái bánh mình có nêm đường á, nên nó cũng nhanh vàng lắm. Có đường thì nó mới đậm đà, chứ không thôi nó không ngon. Rồi mình sẽ nướng hai mặt này cho nó chín vàng. Còn các bạn không thích ăn dầu á, thì mình cứ cho lên chảo mình nướng không cũng được luôn ha. Chỉ cần quét sơ lớp dầu mỏng là mình nướng được rồi, mà nhớ đậy nắp thì nó mới chín. Còn có dầu á, thì nó chín đều, không cần đậy nắp cũng được luôn. Rồi bây giờ bánh đã chín vàng ươm đẹp mắt rồi, mình sẽ gấp nó lên rồi cái để qua bên cho nó ráo phần dầu bớt, thì bánh ăn nó không có ngán, thơm phức luôn, ngon quá chừng rồi nè. Gấp lên hết rồi mình nướng tiếp. Cho vào trong chảo, các bạn cứ rán từ từ cho đến hết phần bánh. Mỗi một đợt bánh vậy là mình để lửa trung bình khoảng 10 phút là nó chín. Bánh nướng xong rồi nè. Kiểu này á, là mình thấy giống như là rán dầu, chứ không phải là nướng áp chảo. Nướng áp chảo là không cần phải dầu đâu, còn nướng thì thấy nó hơi khô khô. Bánh đã sẵn sàng, vàng ươm đẹp mắt, nở phình. Bên trong á, thì có thêm nhân, rau củ và thịt nữa, bổ dưỡng, thơm ngon, đặc biệt là trẻ nhỏ cũng rất là mê luôn. Quá trời hấp dẫn. Còn nếu mà các bạn không có thích ăn rau á, thì mình dùng thịt và cà chua sốt cũng ngon lắm nha. Kiểu nào cũng hấp dẫn hết. Phần nhân thì có thể tùy chọn, thích nhân gì thì các bạn cứ lựa chọn và áp dụng thôi. Còn phần bột thì làm giống như mình ha, bảo đảm ăn là ghiền luôn á. Làm sẵn các bạn có thể để tủ đông, khi nào ăn mình hâm nóng là mình ăn được rồi. Vừa đơn giản mà lại để được lâu. Có thể làm thịt bò và sốt cà chua, hoặc là các bạn làm thịt heo sốt nấm cũng ngon nữa. Đây, hấp dẫn quá chừng. Phần nhân vậy là vừa ăn rồi đó. Cái bánh vừa nhân vừa bột thì nó không ngán. Ăn hai cái là đã đủ dinh dưỡng cho bữa sáng rồi đó. Vừa có tinh bột, rau củ, thịt. Còn nếu mà các bạn thích cho nó bổ dưỡng hơn, cũng có thể pha một cái trứng vào trong phần bột, càng bổ dưỡng nữa. Rất là ngon luôn các bạn. Đậm đà, bột thì thơm, có vị ngọt mặn nhẹ nhẹ. Ăn vừa miệng lắm, không có bị quá ngọt đâu. Vậy á, phần bột nó mới đậm đà, ăn nó mới ngon. Còn các bạn không dùng đường thì nó sẽ hơi bị lạc á. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình, chia sẻ những video ủng hộ mình, và bấm vào góc trái video lựa chọn các sản phẩm mua ủng hộ kênh mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.